Kinh doanh là căn đảm, bởi vì công việc kinh doanh chưa bao giờ là dễ dàng. Thế nhưng cũng đã có rất là nhiều người ở trên thế giới này thành công, đúng không các anh chị? Vậy câu hỏi đặt ra là những người thành công đó họ đã có những cái tư duy gì và họ đã vận dụng như thế nào trong công việc kinh doanh của họ? Chúng ta sẽ cùng đến với học phần tiếp theo, tìm hiểu về tư duy của người thành công trong thời đại mới, cũng như giới thiệu cho các anh chị về Caply Platform, nền tảng bất động sản toàn cầu, ứng dụng nền kinh tế chia sẻ. Và sau đây chúng ta sẽ đến với phần trình bày của Miss Cam Ly Dương, CEO của Camly Group. Thì Camly Platform là một nền tảng công nghệ về bất động sản. Nền tảng công nghệ Camly để làm gì? Đây là một nền tảng mà có thể được kêu gọi vốn vào để mà đầu tư vào bất động sản trên rất là nhiều nước. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng Hoa Kỳ vì cái nền kinh tế và nền bất động sản ở tại Hoa Kỳ là minh bạch và rõ ràng nhất, và chúng ta bắt đầu từ đó, và sau đó chúng ta sẽ còn rất là nhiều thị trường tuyệt vời ở trên khắp toàn cầu nữa, vì trái đất này là của chúng mình nha các bạn. Trái đất này là của chúng mình, nên chúng ta sẽ có rất là nhiều cái cơ hội để mà lan tỏa trong cái công việc của chúng ta. Và đây cũng là một cái nền tảng mà kết nối các bên nhà đầu tư, chủ dự án, rồi các dịch vụ hỗ trợ trung gian như là luật sư, kế toán, ngân hàng, tư vấn thuế, xây dựng, vân vân và vân vân. Đây là một nền tảng mà hỗ trợ cho các dự án và các công ty bất động sản danh tiếng nhất tại Mỹ kêu gọi vốn trên toàn thế giới. Và đây cũng là cơ hội mà các nhà đầu tư ở Việt Nam nè, ở châu Á có thể tiếp cận với các dự án lợi nhuận cao, bắt đầu là từ Hoa Kỳ. Việc này là trước đây chưa có, và chúng ta ứng dụng cái nền kinh tế chia sẻ là xu hướng phát triển trong thời đại mới này, vào thời đại hoàng kim, và những cái điều này gần như là trước đây chưa có một cái nền tảng hoặc là một cái dịch vụ nào mà giúp cho chúng ta một cách thuận tiện như vậy. Và cách sử dụng sẽ là rất là đơn giản. Chúng ta tìm hiểu thông tin đầu tư và về các cái gói đầu tư ở trên cái nền tảng và trực tiếp trên cái app Camly. Và app Camly cũng sẽ được ra đời rất là sớm, trong tháng 6. Và chúng ta ở đây là chúng ta đang được chuẩn bị trước. Chúng ta cùng xây dựng cái cộng đồng, được huấn luyện, được đào tạo thị trường, làm quen với thị trường, và chúng ta có thể tham khảo trước những cái sản phẩm rất là đơn giản để mà chúng ta vừa có kinh nghiệm. Khi mà chúng ta được bước vào với cái nền tảng platform Camly nữa là chúng ta đã rất là rành rồi, để mà chúng ta thao tác rất là nhanh và chúng ta tiến ra toàn cầu rất là nhanh nha cả nhà. Thì cơ hội ở đây là gì? Đó, như là chúng ta thấy rằng là các nhà đầu tư ở Việt Nam này, ở châu Á này là có nhu cầu rất là cao về tìm hiểu và tìm kiếm những cơ hội đầu tư bất động sản ở nước ngoài, và đặc biệt là ở Hoa Kỳ. Các nhà đầu tư hiện tại chưa có cái kênh nào để mà giúp họ tìm hiểu một cách rộng rãi. Rồi các nhà phát triển bất động sản ở tại Mỹ là các đối tác mà hôm bữa giờ chúng ta được giới thiệu đó, thì họ cũng có nhu cầu kêu gọi vốn, làm những cái nguồn vốn đầu tư từ nước ngoài. Đó là làm cái đòn bẩy tài chính đó mọi người, làm cái đòn bẩy tài chính để mà họ có thể xây dựng được nhiều hơn, hoặc là chuẩn bị đó là những công ty lớn này họ sẽ chuẩn bị những cái nguồn lực tài chính để mà họ thu mua những cái bất động sản từ những công ty nhỏ. Những ai mà có cái cơ hội tham gia cùng Camly Platform vào lúc này thì rất là lợi thế, vì thị trường thời gian này và thời gian đi tới sẽ có rất là nhiều cái biến động, mà những cái biến động lại giúp cho những công ty mạnh, giỏi, có tầm
có thể mua được những cái bất động sản với cái giá rẻ và chúng ta được đầu tư góp cùng với những công ty đó, thì đó là một cơ hội quá lớn, là rất là tuyệt vời. Bản thân Cam Ly cũng đang sẵn sàng cho cái việc đó. Rồi nền kinh tế Mỹ thì phát triển rất là vững mạnh, rất là nhiều cái chính sách kinh doanh rất là minh bạch, rồi rõ ràng và ưu đãi đầu tư cho người nước ngoài. Nên chúng ta đi từ một đất nước rất là minh bạch rõ ràng như vậy, chúng ta sẽ có được một cái hệ thống an toàn. Cam Ly Platform là nền tảng tiện lợi để mà kết nối các bên lại với nhau, nguồn cung và nguồn cầu được kết nối lại với nhau, giúp tạo lợi nhuận kinh doanh cho tất cả các bên tham gia. Đó, nền kinh tế chia sẻ này mọi người ha. Một bên thì có những cái khoản tiền mong muốn được đầu tư, đó là các nhà đầu tư ở các nước, thay vì gửi ngân hàng, thay vì trú ẩn trong một cái môi trường nào đó mua ngoại tệ mà không có lãi, không có giữ được ở đâu hết, không giữ được ở ngân hàng, hoặc là mua vàng vân vân, thì họ có thể chia ra để mà có nhiều nơi trú ẩn thì đó là cái nhu cầu rất là lớn và một bên thì cũng là một cái nhu cầu rất là lớn để mà cùng nhau phối hợp đòn bẩy tài chính, và song song với đó là đòn bẩy con người và đòn bẩy sức mạnh, và nhiều đòn bẩy như trong cái buổi 1 mà Cam Ly chia sẻ. Và chúng ta cần đi theo đúng những cái loại đòn bẩy đó thì chúng ta sẽ được tham gia vào thị trường thế giới. Những cái cách mà Cam Ly Group đang đào tạo cho mọi người là đào tạo một cái sự văn hóa, một cái nền văn hóa mà ở tại thị trường ở Mỹ, ở Canada, ở các nước phát triển người ta đã có sẵn cái văn hóa đó rồi. Nên bản thân mình phải nâng cấp mình phải luyện mình để mà mình có đạt được những cái văn hóa tương đồng như vậy thì mình mới có thể ráp nối lại giữa thị trường với nhau. Nên đây là một cái cơ hội rất là lớn cho chúng ta. Thì đây là bức tranh toàn cầu, ước tính thị trường bất động sản toàn cầu nè. Toàn cầu là 372.000 tỷ đô. Thì con số này nó là một con số lớn cũng khủng khiếp luôn. 372.000 tỷ đô. Trong đó bất động sản thương mại toàn cầu là 29.000 tỷ đô. Thì để chúng ta có một cái sự so sánh nền kinh tế của cả toàn cầu là nó là như thế nào. Ở đây là người ta Cam Ly nghĩ rằng con số nó cũng là tương đối thôi, nhưng mà cho chúng ta được một bức tranh là con số nó lớn khủng khiếp như vậy đó. Rồi ước tính thị trường của Mỹ thôi thì thương mại của Mỹ nè là 14.000 tỷ đến 17.000 tỷ. Như vậy là về bất động sản thương mại của Mỹ là nó chiếm đến 50% giá trị toàn cầu luôn đó cả nhà. Như vậy mọi người có thấy thứ nhất là cái diện tích đất của Mỹ cũng tương đối thôi, và giá của tài sản bất động sản ở Mỹ lại thấp hơn các nước khác, và tổng cái giá trị của nó lại cao hơn. Để mà nói rằng là cái nền kinh tế và bất động sản thương mại của Mỹ là phát triển rất là tốt và rất là lớn, có những cái tiềm lực lớn cho chúng ta để mà chúng ta có thể kinh doanh và đầu tư ở đây. Thì chúng ta chỉ mục tiêu sơ 1 tỷ đô thôi, thì chúng ta cũng có tới, nếu như 3 năm mà 1 tỷ đô thì nếu như chúng ta muốn làm cho hết cái này là phải 17.000 tỷ năm hả? Nói chung là một cái thị trường rất là lớn, chúng ta chỉ giúp được một phần rất là nhỏ thôi. Thì thách thức là gì và giải pháp là gì? Có rất là nhiều thách thức, và như là IMICA và US Home đã thực hiện các cái chương trình đầu tư này 12 năm rồi, và US Home là gần đây một chút, thì chúng tôi biết được rằng là cái nhu cầu thì rất là lớn, mà cái rào cản thì cũng rất là lớn, cho nên mọi người sẽ không có cái cơ hội một cách rộng rãi để mà tiếp cận ra thị trường thế giới. Nào là ngôn ngữ văn hóa rồi luật pháp giữa các quốc gia,
Chúng ta đầu tư ở Việt Nam quen rồi, nhưng mà qua Mỹ chắc chắn là mọi thứ nó khác ha. Rồi người nước ngoài mà đầu tư vào Mỹ chắc chắn cũng khác luôn và nhiều thứ nữa. Thì Camly Platform sẽ kết nối các cái đơn vị hỗ trợ đó, tư vấn thuế, pháp luật, tài chính, ai cũng có hết, kết hợp lại cho mọi người để mà mọi người có được cái cách thức đầu tư đúng và tốt nhất, được bảo vệ ngay từ đầu. Đồng thời chúng ta cũng có đội ngũ đại sứ đầu tư toàn cầu tại mỗi nước luôn, được đào tạo chuyên sâu để hỗ trợ từng bước cho nhà đầu tư. Thì một điều rất là tuyệt là đúng ra đó, chúng ta cũng ra mắt ở tại Singapore luôn. Đơn vị bất động sản hàng đầu của Singapore là có 10.000 realtor thì đang chuẩn bị ký hợp đồng với Camly Platform. Thì dịch nó ầm đến thì chúng ta đang ngưng lại một chút xíu. Thì cái đó cũng là một cái lợi thế cho Việt Nam mình, nghĩa là các bạn đang được cái ưu tiên trước, được huấn luyện trước và được cọ sát với cái môi trường và cái công việc trước để mà chúng ta tận dụng cái lợi thế này. Sau một chút thì chúng ta sẽ bắt đầu ra mắt ở tại Singapore, Hàn Quốc, Nhật Bản, Dubai, Ấn Độ, là 5 nước châu Á. Và các nước thì cũng đều có những công ty bất động sản mà họ rất là cần những cái sản phẩm này để mà họ bán và họ được hưởng những cái quyền lợi chính sách ở đây. Nên tất cả những GAA đợt 1 và đợt 2 khóa 2 này thì hãy trân trọng cái cơ hội này, vì thật sự đây là cái cơ hội rất là lớn cho chúng ta. Rồi thách thức cho các môi giới bất động sản nước ngoài nước ngoài có nghĩa là mình nè, có nghĩa là Việt Nam nè, bên ngoài nước Mỹ đó, thì sẽ rất là khó khăn để mà được tham gia vào thị trường Mỹ và quốc tế. Vì ở tại Mỹ muốn làm cái gì cũng phải có license, có giấy phép hết. Mình có muốn giới thiệu hay là muốn nhận hoa hồng hay muốn gì đi nữa đó thì cũng phải có những cái bằng cấp, những cái giấy phép đúng, phù hợp, vân vân thì mình mới có thể làm được. Thì như vậy đâu có dễ để mà lấy được, hoặc là lấy được rồi cũng phải duy trì nó với một cái yêu cầu rất là cao. Nên là các nhà môi giới bất động sản ở Việt Nam và châu Á gần như là chưa thể tiếp cận được. Và như vậy những cái dự án mà được đưa lên Camly Platform thì lại có những cái thông tin rất là minh bạch rõ ràng của thị trường để mà GAA có thể đầu tư hoặc là chọn lựa cho nhà đầu tư của mình một cách rất là thoải mái và có thể hoạt động kinh doanh được, được nhận thu nhập, được nhận hoa hồng, được nhận các cái khoản theo đó. Tại Camly Platform thì chúng ta có những đội ngũ thẩm định dự án rất là giàu kinh nghiệm, chọn ra những cái dự án tốt nhất tại nước Mỹ để mà giới thiệu đến các nhà đầu tư. Thì bữa giờ mình chỉ mới mời chút ở đỉnh thôi đó, ít thôi đó, mà ai cũng là mong muốn đăng ký tên để mà được nói chuyện với mọi người. Nhưng mà chúng tôi chỉ chọn lựa những đơn vị nào mà rất là thân, đi được rất là lâu năm rồi để mà được nói chuyện ở đây. Thì còn rất là nhiều các cái đơn vị khác mà họ sẵn sàng hỗ trợ mình, rồi rất là nhiều cái đơn vị mà họ giúp trong cái việc là thẩm định các cái dự án, tuyển chọn dự án làm sao cho đúng, tốt, theo đúng những cái tiêu chí về văn hóa, về con người, vân vân của chúng ta. Đó, và chiến lược cốt lõi của chúng ta là gì? Đó là chúng ta xây dựng cộng đồng. Cộng đồng bao gồm nhà đầu tư nè, đơn vị phát triển nè, dịch vụ hỗ trợ nè, các GAA nè. GAA là sẽ có GAA cá nhân và GAA công ty. Và rất là nhiều bên cũng muốn tham gia vào nữa, chứ không phải không. Và ở đây là sơ lược như vậy. Và quan trọng cái việc xây dựng cộng đồng thì Camly có nói sơ trước rồi, nó rất là khó cho cái việc xây dựng cộng đồng. Xây platform thì rất là dễ, nó giống như là xây một cái building lên vậy đó. Và phải có cộng đồng, có nghĩa là phải mời cho được khách hàng, rồi các người bán hàng và nhiều người mà họ thấy có quyền lợi thì họ mới vào trong cái building đó để họ buôn bán.
Nên là xây platform và xây cộng đồng thì cộng đồng quan trọng hơn rất là nhiều, và chúng ta đã có được một cái cộng đồng rất là tuyệt, và sắp tới chúng ta sẽ tăng lên hàng ngàn người ha. Rồi nền kinh tế chia sẻ cũng được áp dụng, đó là kết nối cái nguồn cung mà là các dự án bất động sản chất lượng tại Mỹ là trước tiên, và sau đó có thể là những cái dự án ở Việt Nam nữa đó cả nhà. Những cái dự án ở Việt Nam mà cho chúng ta đầu tư gốc vào thì chúng ta sẽ mời các bất động sản đó nằm ở trên platform để mà mọi khách hàng, nhà đầu tư có thể đầu tư được. Và đương nhiên GIA cũng sẽ được có cách để mà có những cái khoản thu nhập từ đó. Rồi kết nối với các nguồn cầu là các nhà đầu tư ở Việt Nam, ở châu Á nè, mong muốn đầu tư vào các dự án cao cấp, lợi nhuận cao, cơ cấu minh bạch và với nền kinh tế ổn định. Mọi thứ là rất là minh bạch, rất là rõ ràng, muốn kiểm tra cái gì cũng có đầy đủ hết á. Với một cái giá trị văn hóa cốt lõi, đó là nhân văn trí tuệ toàn cầu. Như Cam Ly nói xây cộng đồng thì nó đã khó hơn là xây một cái platform. Và để mà một cái cộng đồng hoạt động được tốt đó là phải có chất keo kết dính, và chất keo kết dính của chúng ta là yêu thương và biết ơn. Và chúng ta đã được học trong nhiều ngày rồi, ngày nào cũng nói yêu thương và biết ơn, thì chúng ta cần phải luyện tập mình để mà mình lúc nào mình cũng rất là caring khách hàng, quan tâm khách hàng mình quan tâm đến cái công việc của mình trở thành những người rất là chuyên nghiệp, rất là đẳng cấp, đúng là một GIA trên toàn cầu, đúng là một đại sứ trên toàn cầu. Để mà cái thương hiệu, cái tên đó của chúng ta đó là được có những cái tiếng rất là thơm. Nó cũng là một đại diện cho Việt Nam nữa đó cả nhà. Và cái platform này là đương nhiên là xuất phát là từ Việt Nam, và sẽ mang danh để mà đi khắp nơi trên thế giới. Việt Nam của chúng ta thì sẽ có những cái điều rất là tuyệt vời. Nhân văn trí tuệ toàn cầu, đó, nhân văn không phải là chỉ yêu thương và biết ơn không thôi, mà chúng ta luôn luyện tập cái trí tuệ, cái kiến thức của chúng ta để mà chúng ta áp dụng được trên toàn cầu. Rồi chúng ta ứng dụng luật nhân quả, luật hấp dẫn và đồng tiền hạnh phúc. Tất cả những cái này nó là những cái rất là cốt lõi. Thì chúng ta, đây là chiến lược cốt lõi của chúng ta. Lợi thế của chúng ta là đã hơn 12 năm phát triển rồi, và những bác tỷ phú bất động sản hàng đầu của Mỹ là những người mà sẽ đồng hành với chúng ta trước tiên, và họ đang chờ đợi để mà được hỗ trợ chúng ta. Họ chia tay ra để mà bắt tay với chúng ta. Và họ rất là tôn trọng chúng ta khi mà chúng ta có được những cái văn hóa tương đồng như vậy, có được những cái sự uy tín và tôn trọng cái công việc, thì chúng ta được bắt tay với rất là nhiều bác tỷ phú ở trên toàn cầu. Như là Emika về US Home đã làm việc với rất là nhiều công ty là tỷ phú, đa triệu phú, từ nhiều tỷ đô hoặc là nhiều trăm triệu đô. Thì ở tại Việt Nam là Emika là tự hào là đơn vị uy tín về hàng đầu về định cư và bất động sản. Rồi cũng có nhiều đối tác lâu đời, lâu năm tại các thị trường kinh doanh châu Á như là Hàn Quốc, Nhật Bản, Singapore vân vân. Thì rất là tuyệt để mà chúng ta sử dụng những cái lợi thế này, và đây cũng là đòn bẩy luôn đó cả nhà ha. Chúng ta sử dụng đòn bẩy một cách rất là khéo léo, thông minh, tôn trọng, biết ơn, thương yêu. Đây là rất là nhiều cái thương hiệu nè, từ ngân hàng nè cho tới đây là Wells Fargo là một ngân hàng rất là hỗ trợ cho Cam Ly Group, rồi Estelle nè, rồi Marriott vân vân. Ở đây là những cái thương hiệu rất là lớn về bất động sản, Hilton nè, Hard Rock Cafe vân vân, Four Seasons,
vân vân. Đây là những cái thương hiệu rất là lớn, rất là tốt, và họ là những đơn vị mà đồng hành với chúng ta. Họ sẽ đưa những cái thương hiệu này để chúng ta kinh doanh, làm một cái cánh tay nối dài cho họ, và chúng ta được bắt tay với họ thì đương nhiên trở lại chúng ta cần khẳng định cái vị thế của mình. Thành tựu là Emica và US Home đã đạt được là 500 triệu đô tổng vốn đã kêu gọi, và số lượng khách hàng là 1.000 gia đình. 1.000 gia đình là tương đương với 3.000 hoặc là 4.000 người đó. Và đặc biệt một cái là các anh chị khách hàng đều rất là hài lòng, rất là cổ vũ và ủng hộ cho Camly Group. Rồi chúng ta đã làm được 50 dự án rất là thành công rồi, với rất là nhiều năm như vậy rồi. Thì đây là lợi ích cho mọi người như thế nào? Lợi ích cho nhà đầu tư nè, đó là nhà đầu tư được tiếp cận với thị trường bất động sản Mỹ và quốc tế. Thông qua cái platform này, khách chỉ cần lựa chọn, lướt và lựa chọn những cái hình thức đầu tư phù hợp với mình, rồi được tận dụng cái lãi suất kép. Tận dụng lãi suất kép nha cả nhà, cái này là rất là quan trọng luôn nha. Vì khi mà mình cứ để cho đồng tiền nó tự tăng trưởng thì nó là một cái con số khổng lồ mà bất ngờ luôn đó. Rồi được tiếp cận với những cái dự án thương hiệu danh tiếng như lúc nãy nói nè, được cung cấp thông tin rất là minh bạch về các dự án, cơ cấu vốn, chính sách đầu tư tại Mỹ, vân vân. Tất cả những thông tin về nhà cửa, dự án bất động sản thì đều đã có tất cả các trang rồi. Rồi được hỗ trợ tận tâm từ các GIA trên toàn cầu. Đó chính là các bạn là những người hỗ trợ cho khách hàng, và khách hàng sẽ luôn cần các bạn để mà được tư vấn, được hỗ trợ trong những cái việc, rất là nhiều việc ở trong cái việc đầu tư của họ. Lợi ích cho GIA cá nhân và doanh nghiệp. Tất cả những ai mà muốn tham gia vào thị trường này thì chúng ta đều chào đón, bất kỳ đó là cá nhân hay là doanh nghiệp thì cũng đều có được những cái cách để mà chia những cái lợi nhuận được rất là tốt. Được chọn lựa được bất động sản Mỹ và quốc tế phù hợp với tiêu chí kinh doanh. Ví dụ như là có công ty rất là mạnh về đội ngũ, có khách hàng thì có thể nhận luôn một cái dự án độc quyền cũng được. Hoặc là có những cái kênh đầu tư riêng nào đó mà chúng ta muốn thì chúng ta cũng có thể được lựa chọn. Rồi chúng ta được tiếp cận nguồn khách hàng khổng lồ tại Việt Nam và trên thế giới. Trong cái nền tảng của chúng ta, và chúng ta xây cái cộng đồng, trong đó cũng là có khách hàng nha cả nhà. Trở lại đó là trong group của chúng ta, group GIA của chúng ta là có rất nhiều khách hàng nha, nên chúng ta cứ thể hiện mình, vì có nhiều anh chị có nhiều cái công việc và những việc đầu tư rất là lớn, mà họ không có rảnh lắm để mà ngồi học hoặc là để mà lấy bằng, và đối với những nhà đầu tư mà đẳng cấp chuyên nghiệp thì họ cần người để chăm sóc tới nơi tới chốn, chứ không phải là họ cần phải tham gia để mà lấy hoa hồng không thôi, thì họ không làm như vậy. Có lẽ là có một số anh chị đang có mặt ở đây thì Camly cũng biết rằng đó, các anh chị phần lớn là tham dự và nghe để mà hiểu về tình hình, nhưng mà lại không có nhu cầu để mà lấy certificate đó. Thì đương nhiên các anh chị cũng biết rằng là cái mức hoa hồng nó là bao nhiêu, đó là một con số rất là minh bạch ở Mỹ, và trước sau gì cũng là biết, và mình cứ chăm sóc cho tốt thì mình rất là vui vẻ và rất là xứng đáng với những cái khoản hoa hồng mà chúng ta nhận được. Chúng ta được bảo vệ trong hành lang pháp lý quốc tế. Cái này là rất là quan trọng, vì gần như là chưa có công ty nào có thể đầu tư được cross border, xuyên biên giới. Mà với platform thì với Camly platform thì chúng ta được bảo vệ về cái tính pháp lý rất là an toàn, rất là chặt chẽ, rất là nhiều công ty luật
ở trên thế giới, ở Mỹ, ở các nước châu Á, ở Việt Nam, hỗ trợ chúng ta để mà chúng ta làm sao cho đúng luật. Rồi nhận được cái sự hỗ trợ toàn diện từ Camly Platform. Mọi người bữa giờ nhận được hỗ trợ nhiều không? Thì Camly muốn rằng mọi người sẽ được đào tạo một cách rất là kỹ lưỡng, và từ hôm nay là những cái video này sẽ được cắt lọc để mà tạo ra những cái bài huấn luyện chỉnh chu dành cho những cái khóa tới. Thì thành ra chúng ta đang có được những cái cơ hội rất là lớn một cách trực tiếp. Lợi ích cho thế giới là gì? Thì Camly Platform giúp thúc đẩy kinh tế toàn cầu. Nếu như không có chúng ta thì họ cũng làm thôi, mọi người cũng vẫn đầu tư, vẫn kinh doanh thôi. Nhưng mà có chúng ta thì chúng ta góp thêm một phần chút xíu nhỏ nhỏ, giúp cho thế giới được tốt đẹp hơn, đầu tư những cái hạng mục tốt hơn, nhân văn và hòa hợp hơn. Đó thì có nhiều giao dịch hơn được thực hiện. Thì hồi nãy mọi người thấy không, nguyên cái giá trị của thế giới nó mấy trăm ngàn tỷ đô lận, cho nên mình chỉ tham gia vô thêm chút xíu thôi nhưng mà nó là những cái phần rất là ý nghĩa, rồi làm cho nhiều cái bất động sản được xây dựng và được thành công hơn, rồi những cái sự thành công sẽ đến với nhà đầu tư này, đơn vị phát triển dự án nè, và đặc biệt là các GIA. Chúng ta đang ở một cái vị thế rất là tốt, được chăm sóc nè, được cho đi vô điều kiện. Các bạn được cho rất là nhiều nha, từ những cái kiến thức về kinh doanh, về đầu tư và những cái ngóc ngách là các bạn được hỗ trợ rất là nhiều. Và chúng ta cũng sẽ có rất là nhiều buổi business coaching nữa để mà giúp cho chúng ta phải kinh doanh được rất là tốt, để chúng ta có đà chạy trước, để mà các nước khác, Nhật họ cũng đang rất là đón chờ nè, và các cái hợp đồng là đã được thảo hết rồi mà vẫn chưa ký, và họ đang hối để mà ký xong và chúng ta sẽ triển khai ở các nước đó. Nên chúng ta đang được có cái lợi thế trước, thì hãy tận dụng cái lợi thế này. Đó, tận dụng là chúng ta đi theo cái nền kinh tế chia sẻ, nền kinh tế cảm ơn. Mục tiêu 3 năm là có được 100.000 người dùng trên thế giới, với một vốn kêu gọi đó là 1 tỷ đô. Nó nhẹ nhẹ vậy thôi 100 người dùng này là ở Việt Nam Camly nghĩ rằng khoảng là 20.000, khoảng 20.000 cho đến 30.000. Chúng ta xây dựng những cộng đồng và có nhiều người dùng như vậy, với cái số lượng người dùng dự kiến tăng gấp đôi mỗi năm, với những cái nguồn vốn kêu gọi thì cũng sẽ tăng nhân hàng năm, để tạo dựng cái cộng đồng uy tín, vững mạnh và phát triển bền vững với những cái giá trị cốt lõi của chúng ta Đó, cái hình thức kinh doanh là nền kinh tế chia sẻ, có nghĩa là chúng ta chia sẻ lợi nhuận, hoa hồng đến tất cả các bên tham gia, miễn là có tham gia vào thì sẽ được chia sẻ. Làm như thế nào để mà chia sẻ được như vậy? Đương nhiên là cũng đã có những cái cách rất là tuyệt rồi, và có những nhà nghiên cứu đã nghiên cứu được rất là nhiều từ nhiều công ty ở Mỹ, ở các nước thế giới, để mà đưa đến cho Camly Platform những cái công thức đúng, để mà mọi bên đều có lợi, mọi bên đều nếu tham gia vào thì có hoa hồng, có lợi nhuận hết.